Triệu Lệ Dĩnh tình cờ gặp Phùng Thiệu Phong trong buổi tổng duyệt gala Tết Nguyên đán. Bạn có thấy phản ứng tiềm thức của cô ấy không? Cư dân mạng, sớm quay lại với nhau nhé. Tết Nguyên đán tại Trung Quốc không chỉ là dịp sum vầy gia đình mà còn là thời điểm cả đất nước hướng về gala xuân, chương trình nghệ thuật có sức lan tỏa bậc nhất. Việc nghệ sĩ nào xuất hiện, nghệ sĩ nào biểu diễn đều trở thành tâm điểm. Trong buổi tổng duyệt kín tại Bắc Kinh, hàng loạt ngôi sao hạng A đã có mặt. Không ai ngờ rằng, chính ở đây, một cuộc gặp gỡ định mệnh đã xảy ra. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, cặp đôi từng nên duyên, từng tan vỡ, nay bất ngờ chạm mặt trước hàng trăm ánh mắt. Theo một số nhân chứng, Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện trong bộ váy dài màu kem, trang điểm nhẹ, mái tóc cột gọn gàng đúng phong cách thanh lịch quen thuộc. Còn Phùng Thiệu Phong diện vest đen, dáng vẻ trầm tĩnh và chín chắn hơn so với trước đây. Giây phút họ bước vào cùng một hành lang, không ai nói gì, nhưng ánh mắt Triệu Lệ Dĩnh khẽ lướt qua chồng cũ, đôi môi mím nhẹ. Người ta nói, đó không chỉ là sự bất ngờ mà là phản ứng tiềm thức khi trái tim đi trước lý trí. Cô ấy thoáng cúi đầu, như để che đi cảm xúc, nhưng với những người quen quan sát Lệ Dĩnh, họ nhận ra đôi mắt ấy ánh lên một chút rung động, không hẳn buồn, không hẳn vui, mà là pha trộn giữa kỷ niệm và nỗi niềm chưa khép lại. Phùng Thiệu Phong thì khác, ngay khi thấy Lệ Dĩnh, anh không né tránh, ánh mắt anh như dừng lại lâu hơn một nhịp, và nụ cười nhạt thoáng hiện trên gương mặt. Một nhân viên hậu trường kể lại, anh ấy nhìn cô ấy như thể chưa từng có khoảng cách. Cái nhìn đó rất dịu dàng, giống như một người đàn ông đang ngắm lại người phụ nữ từng là của mình. Chỉ cần một khoảnh khắc, nhưng nó đủ để mọi người xung quanh cảm nhận, vẫn còn tình cảm, chỉ là chưa thốt thành lời. Các nhân viên trong đoàn gần như nín thở, không ai dám chen vào khoảnh khắc ấy. Thậm chí một số nghệ sĩ trẻ chứng kiến còn thì thầm, nếu họ quay lại, chắc chắn sẽ là câu chuyện tình đẹp nhất của năm. Sự im lặng trong giây lát ấy lại vang hơn bất kỳ lời nói nào. Nó chứng minh rằng, dù có ly hôn, hai người vẫn chưa thể lạnh nhạt như những người xa lạ. Khi hình ảnh và đoạn clip ngắn hậu trường bị rò rỉ trên mạng, Weibo gần như bùng nổ. Các hashtag Triệu Lệ Dĩnh Phùng Thiệu Phong gặp nhau ở gala leo thẳng lên top hot search. Bình luận ngập tràn, bạn có thấy ánh mắt cô ấy không? Rõ ràng vẫn còn thương mà. Phùng Thiệu Phong nhìn Lệ Dĩnh như chưa từng buông tay, sớm quay lại với nhau nhé. Đừng để con trai thiếu vắng một gia đình trọn vẹn. Người hâm mộ vốn luôn mong họ tái hợp, lần này càng có lý do để hy vọng. Các nhà phân tích tâm lý cho rằng phản ứng tiềm thức là thứ khó che giấu nhất. Khi gặp lại người từng gắn bó, cơ thể sẽ phản ứng trước cả khi tâm trí kịp kiểm soát. Việc Triệu Lệ Dĩnh khẽ cúi đầu, ánh mắt lướt nhanh, đôi môi mím lại, tất cả là những dấu hiệu cho thấy cô đang kìm nén cảm xúc thật. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong không ngại bộc lộ ánh nhìn dịu dàng, chứng tỏ anh đã chấp nhận cảm xúc của mình và không cần che giấu. Chính sự đối lập ấy càng làm câu chuyện trở nên cuốn hút. Người ta nhớ lại thời điểm họ công khai kết hôn, rồi cùng xuất hiện trong các sự kiện. Triệu Lệ Dĩnh nắm tay chồng, ánh mắt hạnh phúc lấp lánh. Phùng Thiệu Phong luôn nhẹ nhàng dìu vợ bước xuống bậc thang. So sánh với hiện tại, ai cũng thở dài, nếu không còn yêu, làm sao ánh mắt hôm nay lại dịu dàng đến vậy? Sau buổi tổng duyệt, cư dân mạng bắt đầu đặt ra vô số giả thuyết, phải chăng họ sẽ sớm công bố chuyện tái hợp? Liệu con trai chính là cầu nối mạnh mẽ nhất để đưa hai người trở về bên nhau? Hay đây chỉ là khoảnh khắc thoáng qua, rồi lại tan biến? Dù câu trả lời thế nào, hy vọng vẫn cháy rực trong lòng người hâm mộ. Khi buổi tổng duyệt khép lại, cả hai rời đi bằng lối riêng, nhưng hình ảnh ấy đã đủ để trở thành chủ đề bàn tán suốt nhiều ngày liền. Khi ánh mắt vô tình chạm phải Phùng Thiệu Phong, trong lòng Triệu Lệ Dĩnh là cả một cơn sóng ngầm, bao nhiêu kỷ niệm ùa về, từ ngày cưới giản dị, khoảnh khắc ôm con trai lần đầu tiên, đến ngày ký giấy ly hôn với nước mắt lăn dài. Trong khoảnh khắc ngắn ngủi ấy, cô thầm nghĩ, nếu mọi thứ có thể bắt đầu lại từ đầu, liệu anh có còn chọn em không? Nhưng lý trí của một người phụ nữ trưởng thành đã kéo cô trở lại. Cô phải giữ sự điềm tĩnh, phải xuất hiện trước công chúng với tư cách một nghệ sĩ độc lập, không để ai nhìn thấy sự yếu mềm bên trong. Trái ngược với Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong lại có phần cởi mở hơn. Nhìn thấy cô, tim anh trùng xuống. Người phụ nữ ấy, dù bao năm qua đi, vẫn đẹp như ngày đầu gặp gỡ. Anh thầm nhủ, Dĩnh à, anh đã bỏ lỡ em một lần. Liệu anh có cơ hội để bù đắp? Trong nụ cười nhẹ, có lẫn chút hối hận, chút thương nhớ, và cả niềm hy vọng mong manh. Trong lúc cư dân mạng bàn tán sôi nổi, một số nguồn tin tiết lộ rằng chính con trai nhỏ đã từng hỏi bố mẹ khi nào bố mẹ lại cùng đi chơi với con. Câu hỏi ngây thơ ấy đã khiến cả hai người lớn im lặng. Với đứa trẻ, yêu thương không phức tạp như người lớn. Bé chỉ cần bố và mẹ cùng ở bên, cười với nhau, nắm tay bé, thế là hạnh phúc. Khoảnh khắc ở gala, có lẽ cả hai đều nhớ đến ánh mắt con trai trong sáng, trông chờ. Nó vô tình trở thành động lực khiến họ muốn xích lại gần nhau hơn. Hãy thử hình dung, sau giờ tổng duyệt, khi mọi người đã rời đi, Triệu Lệ Dĩnh đứng một mình trong phòng chờ, chỉnh lại váy áo. Cánh cửa khẽ mở,
Phùng Thiệu Phong bước vào, Phùng Thiệu Phong khẽ nói, đã lâu rồi chúng ta chưa nói chuyện riêng. Triệu Lệ Dĩnh mỉm cười gượng gạo, đúng là lâu thật. Phùng Thiệu Phong, anh thấy em vẫn gầy đi, nhưng vẫn đẹp như ngày nào. Triệu Lệ Dĩnh cúi đầu, đừng nói vậy, chúng ta đã chọn con đường riêng rồi. Phùng Thiệu Phong, nhưng tim anh hình như vẫn chưa quen với sự xa cách. Trong một giây, cả hai im lặng, không gian tĩnh lặng đến mức nghe rõ cả nhịp tim, dù chẳng ai nói ra, nhưng sự ngượng ngùng và tình cảm cũ đã phủ đầy căn phòng. Sau buổi tổng duyệt, cư dân mạng không chỉ bàn về ánh mắt, mà còn soi từng chi tiết. Lệ Dĩnh mặc váy màu kem, Phùng Thiệu Phong diện vest đen, phải chăng là sự ăn ý ngầm. Trong đoạn clip, có khoảnh khắc Phùng Thiệu Phong lặng lẽ nhìn theo bóng dáng cô như một thước phim ngôn tình ngoài đời thật. Bài viết, clip, phân tích lan tràn khắp Weibo, Douyin, thậm chí cả trên các diễn đàn quốc tế. Fan quốc tế cũng reo lên, Let's get back together, you look perfect for each other. Không ai biết liệu gala có phải là chất xúc tác đưa họ quay về bên nhau, nhưng ít nhất, nó đã mở ra một cánh cửa, một tia sáng hy vọng rằng tình yêu chưa bao giờ chết hẳn, chỉ đang chờ thời điểm để bùng cháy trở lại. Có thể, tương lai gần, cả hai vẫn im lặng, giữ cho nhau khoảng cách cần thiết, nhưng đứa con trai, ký ức ngọt ngào và phản ứng tiềm thức hôm ấy, tất cả sẽ dần trở thành sợi dây kéo họ lại gần nhau. Gala Tết Nguyên đán vốn là nơi tôn vinh văn hóa nghệ thuật, nhưng năm nay nó lại vô tình trở thành nơi khán giả được chứng kiến một câu chuyện tình dang dở. Và có lẽ, chính phản ứng tiềm thức của Triệu Lệ Dĩnh đã trả lời cho tất cả. Tình cảm không thể che giấu mãi, một khi trái tim lên tiếng, cả thế giới đều có thể nhận ra. Cư dân mạng nói đúng, hãy quay lại với nhau, vì tình yêu vẫn còn ở đó. Một cư dân mạng viết, tình yêu không bao giờ biến mất, nó chỉ ẩn sâu trong trái tim. Có lẽ, gặp lại trong gala chính là tín hiệu vũ trụ muốn nhắn nhủ họ, hãy cho nhau thêm một cơ hội. Cuộc sống vốn nhiều ngã rẽ, và tình yêu cũng thế. Nhưng với Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, chỉ cần một ánh nhìn trong buổi tổng duyệt gala cũng đủ để cả triệu người tin rằng câu chuyện của họ chưa khép lại, và có lẽ, chính cư dân mạng đã nói hộ nỗi lòng chung, sớm quay lại với nhau nhé.